Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Nghiệp Tái Sinh. Tập 7. Những cảnh giới đắng chờ ta sau. Cái chết. Trong tập trước, chúng ta đã đi sâu vào gốc rễ của nghiệp để thấy rằng thấm, sân và si chính là những động lực âm thầm chi phối mọi ý định, lời nói và hành động của con người. Khi những gốc rễ này còn hiện diện, dòng tâm thức tiếp tục tạo nghiệp và không ngừng trôi lăn trong vòng sinh tử, dẫn dắt chúng ta đi về những cảnh giới khác nhau sau khi rời khỏi thân này. Sau khi đã thấy rõ rằng dòng tâm thức được dẫn dắt bởi nghiệp, và nghiệp lại được nuôi dưỡng từ những gốc rễ như thầm, sân và sĩ, thì một câu hỏi tự nhiên tiếp tục được đặt ra. Khi rời khỏi thân này, dòng tâm thức ấy sẽ đi về đâu? Nó có dừng lại không? Hay sẽ tiếp tục sinh khởi trong những hình thức khác? Đức Phật trả lời câu hỏi này bằng giáo lý về các cõi tái sinh. Trong Phật giáo, tái sinh không chỉ xảy ra trong cõi người. Đức Phật dạy rằng có nhiều cảnh giới tồn tại song song và dòng tâm thức, tùy theo nghiệp đã tạo, sẽ tương ứng mà sinh khởi trong một cảnh giới phù hợp. Điều quan trọng cần nhấn mạnh ngay từ đầu là những cõi này không được trình bày như biểu tượng đạo đức hay ẩn dụ tâm lý, mà là những cảnh giới tồn tại thực sự trong cấu trúc của luân hồi. Các cõi tái sinh thường được chia thành 5 nhóm chính. 3 cõi thấp được gọi là các cõi khổ và 2 cõi cao được xem là các cõi an lành hơn. Ở đáy của vòng luân hồi là các cõi địa ngục. Đây là những cảnh giới của đau đớn dữ dội, nơi dòng tâm thức chịu quả của những nghiệp bất thiện nặng nề nhất. Trong Phật giáo, địa ngục không phải là nơi trừng phạt vĩnh viễn, mà là một trạng thái tồn tại có điều kiện. Khi nghiệp chiêu cảm đã trợ hết quả, dòng tâm thức sẽ rời khỏi cõi ấy và tiếp tục tái sinh nơi khác. Kể đến là cõi súc sinh. Đây là cảnh giới mà vô minh chiếm ưu thế, nơi đời sống bị chi phối bởi bản năng sinh tồn, sợ hãi và lệ thuộc. Theo lời dạy của Đức Phật, tái sinh vào cõi này không phải là sự sa đọa do một thế lực phán xét, mà là kết quả tự nhiên của những nghiệp được tạo ra trong si mê và thiếu tỉnh thức. Một cõi khác thường được nhắc đến là cõi ngạ quỷ, hay còn gọi là cõi của những chúng sinh đói khát. Đây là cảnh giới của sự thiếu thốn triền miên, nơi ham muốn rất mạnh nhưng không bao giờ được thỏa mãn. Hình ảnh những chúng sinh luôn khao khát ăn uống nhưng không thể thỏa mãn phản ánh sâu sắc hậu quả của những nghiệp được tạo ra từ tham ái và chấp thụ. 3 cõi này được gọi là các cõi khổ, không phải vì có ai đó muốn trừng phạt, mà vì bản thân những nghiệp dẫn đến đó đã mang sẵn tính chất đau khổ. Dòng tâm thức chỉ đơn giản là tiếp tục trải nghiệm chính những năng lượng mà nó đã nuôi dưỡng. Cõi người, nơi chúng ta đang sống, được xem là một cảnh giới đặc biệt. Đây không phải là cõi an lạc tuyệt đối, nhưng là cõi có sự cân bằng tương đối giữa khổ và lạc. Chính sự cân bằng này tạo điều kiện cho tỉnh thức và tu tập. Trong cõi người, con người có khả năng phản tỉnh, có khả năng nhận ra khổ đau và tìm con đường vượt thoát. Vì vậy, trong Phật giáo, được sinh làm người được xem là một cơ hội quý hiếm. Trên cõi người là các cõi trời. Đây là những cảnh giới của hạnh phúc lớn, nơi thọ mạng dài, thân tâm nhẹ nhàng, ít đau khổ. Tuy nhiên, Đức Phật nhấn mạnh rằng ngay cả các cõi trời cũng không phải là điểm đến cuối cùng. Khi phước nghiệp đã trợ hết, những chúng sinh ở cõi trời cũng sẽ rơi trở lại các cảnh giới thấp hơn. Hạnh phúc ở đây, dù vi tế và kéo dài, vẫn mang bản chất vô thường. Điểm then chốt trong giáo lý về các cõi tái sinh là tất cả những cảnh giới này đều nằm trong luân hồi. Không có cõi nào là vĩnh viễn, không có nơi nào là an toàn tuyệt đối. Dù là địa ngục hay thiên giới, tất cả đều sinh khởi do điều kiện và tan hoại khi điều kiện ấy chấm dứt. Chính vì vậy, Đức Phật không khuyến khích việc tu tập chỉ để tái sinh vào một cảnh giới tốt đẹp hơn. Khi hiểu rõ các cõi tái sinh, chúng ta bắt đầu thấy rõ giới hạn của luân hồi. Ta có thể đi lên, rồi lại đi xuống. Ta có thể hưởng hạnh phúc, rồi lại rơi vào khổ đau. Nhưng chừng nào dòng tâm thức còn bị dẫn dắt bởi nghiệp, thì chừng đó vòng sinh tử vẫn tiếp tục vận hành. Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ cùng nhau nhìn thẳng vào một câu hỏi then chốt. Vì sao Phật giáo không xem việc có một kiếp sau tốt đẹp hơn là mục tiêu cuối cùng?
Qua đó, chúng ta sẽ hiểu vì sao Đức Phật chỉ ra con đường vượt khỏi toàn bộ vòng luân hồi, chứ không dừng lại ở việc đổi một cảnh giới này lấy một cảnh giới khác. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.